xin kính chào quý bà con, quý cô bác, quý anh chị và các bạn đang theo dõi kênh Miệt vườn Tây Nam. Sáng hôm nay thứ Hai, ngày 11 tháng 5 năm 2026, chúng tôi xin gửi đến bà con bản tin nhận định và phân tích nhanh thị trường cà phê trong nước và thế giới. Với nhiều tín hiệu cho thấy thị trường vẫn đang giữ được sự ổn định tích cực sau tuần giao dịch vừa qua. Thưa bà con, bước sang những ngày cuối tuần, thị trường cà phê thế giới tạm thời chững lại do các sàn giao dịch không hoạt động. Tuy nhiên, điều đáng chú ý là mặt bằng giá không xuất hiện áp lực giảm mạnh, mà vẫn giữ được nền khá ổn định. Đây là tín hiệu cho thấy lực cầu trên thị trường vẫn đang hiện hữu. Kết thúc phiên giao dịch gần nhất, sàn London với mặt hàng Robusta kỳ hạn tháng 7 năm 2026 duy trì quanh mức 3.414 đô la mỗi tấn. Biên độ dao động không lớn, nhưng vẫn cho thấy thị trường đang trong trạng thái giữ giá, chờ thêm động lực mới khi bước sang tuần giao dịch tiếp theo. Dưới góc độ chuyên gia, giai đoạn cuối tuần thường là thời điểm thị trường tích lũy và cân bằng lại sau các phiên biến động mạnh. Việc giá không giảm sâu trong bối cảnh thị trường nghỉ giao dịch được xem là yếu tố khá tích cực đối với xu hướng ngắn hạn. Quay trở lại thị trường trong nước, giá cà phê nhân xô hiện vẫn đang duy trì ở vùng cao. Dù chưa có sự bứt phá mạnh, nhưng mặt bằng giá nhìn chung ổn định và giữ được đà tích cực tại nhiều khu vực trọng điểm. Tại khu vực Lâm Đồng, giá cà phê phổ biến dao động quanh mức 88.000 đến 88.200 đồng mỗi kg. Đây vẫn là vùng giá tương đối tốt so với giai đoạn trước. Khu vực Đắk Lắk tiếp tục duy trì vị thế là một trong những vùng có mặt bằng giá cao của Tây Nguyên. Nhiều địa phương hiện đang giao dịch quanh mức 88.500 đến 88.600 đồng mỗi kg. Gia Lai và Đắk Nông cũng ghi nhận xu hướng tương tự, với giá thu mua giữ ổn định quanh vùng 88.500 đồng mỗi kg. Điều này cho thấy lực mua từ các đại lý và doanh nghiệp vẫn đang duy trì khá đều. Riêng khu vực miền Đông Nam Bộ tiếp tục giữ mức giá nhỉnh hơn, phản ánh nhu cầu thu mua phục vụ xuất khẩu vẫn còn tương đối mạnh. Xét về cung cầu, lượng hàng còn lại trong dân hiện không còn quá dồi dào như giai đoạn đầu vụ. Trong khi đó, nhiều doanh nghiệp vẫn có nhu cầu gom hàng để phục vụ các hợp đồng xuất khẩu đã ký trước đó. Đây là yếu tố quan trọng giúp thị trường duy trì được nền giá cao trong thời điểm hiện tại. Dưới góc nhìn xu hướng, thị trường cà phê đang bước vào trạng thái tích lũy ổn định sau nhịp tăng trước đó. Nếu thị trường quốc tế mở cửa trở lại trong tuần mới với tín hiệu tích cực, khả năng cao giá cà phê trong nước sẽ tiếp tục nối lại đà tăng. Tuy nhiên, bà con cũng cần lưu ý rằng thị trường hiện nay đang tăng theo hướng thận trọng và có chọn lọc. Không còn xuất hiện những nhịp tăng nóng quá mạnh như trước. Vì vậy, chiến lược phù hợp lúc này là theo dõi sát diễn biến đầu tuần, để lựa chọn thời điểm bán hợp lý. Tổng thể, thị trường cà phê ngày 11 tháng 5 năm 2026 đang vận động theo hướng ổn định tích cực. Nền giá được giữ khá vững, và tâm lý thị trường vẫn nghiêng về kỳ vọng tăng trở lại trong tuần mới. Đây được xem là giai đoạn quan trọng để bà con quan sát thêm tín hiệu từ thị trường thế giới trước khi đưa ra quyết định bán hàng. Sau đây em xin cập nhật chi tiết giá thu mua cà phê trên thị trường thế giới, thị trường xuất khẩu của Việt Nam và thị trường trong nước tại một số khu vực trọng điểm các địa phương, để bà con mình tham khảo, đưa ra quyết định giá bán cho vườn cà phê của nhà mình nhé. Thị trường cà phê thế giới. Cuối tuần các sàn cà phê xuất khẩu không mở phiên giao dịch, nên thị trường tạm thời ổn định. Dự báo sang tuần mới, giá cà phê có khả năng tiếp tục tăng trở lại. Sàn London Robusta, kỳ hạn tháng 7 năm 2026, 3.414 đô la một tấn. Giá thế giới chỉ biến động nhẹ trong phiên gần nhất. Xu hướng chung, thị trường đang giữ nền giá ổn định, để chờ nhịp tăng mới đầu tuần. Thị trường trong nước, giá cà phê nhân xô cuối tuần nhìn chung ổn định. Thị trường không có biến động mạnh, do sàn quốc tế nghỉ giao dịch. Tâm lý thị trường vẫn tích cực, kỳ vọng tuần mới giá tăng trở lại. Giá cà phê theo khu vực: Lâm Đồng, Lâm Hà, 88.200 đồng một kg. Bảo Lộc,
88.200 đồng 1 kg. Đức Trọng, 88.200 đồng 1 kg. Di Linh, 88.000 đồng 1 kg. Đắk Lắk, Khư Mơ Gà, 88.600 đồng 1 kg. Buôn Hồ, 88.500 đồng 1 kg. Khờ Rông Năng, 88.500 đồng 1 kg. Khờ Rông Búc, 88.500 đồng 1 kg. Gia Lai, Pleiku, 88.600 đồng 1 kg. Dê Rai, 88.500 đồng 1 kg. Chư Prong, 88.500 đồng 1 kg. Chư Sê, 88.500 đồng 1 kg. Con Tum, toàn khu vực, 88.000 đồng 1 kg. Đắk Nông, Gia Nghĩa, 88.600 đồng 1 kg. Đắk Miêu, 88.500 đồng 1 kg. Đắk Sông, 88.500 đồng 1 kg. Miền Đông Nam Bộ, Đồng Nai, 88.800 đồng 1 kg. Bình Dương, 88.500 đồng 1 kg. Giá cà phê nội địa đang bước vào giai đoạn giữ nền tương đối vững. Sau chuỗi phiên tăng trước đó, dù cuối tuần thị trường quốc tế tạm nghỉ giao dịch, nhưng mặt bằng giá trong nước vẫn duy trì ổn định ở vùng cao. Đây là tín hiệu cho thấy lực cầu trên thị trường vẫn còn tốt, và áp lực bán ra không quá mạnh. Điểm đáng chú ý là tâm lý thị trường hiện vẫn nghiêng theo hướng tích cực. Nhiều doanh nghiệp và đại lý đang có xu hướng tiếp tục quan sát để chuẩn bị cho các phiên giao dịch đầu tuần mới. Trong khi đó, lượng hàng còn lại trong dân đang giảm dần, giúp thị trường duy trì được sự cân bằng cung cầu khá tốt. Trên thị trường thế giới, dù giá chưa biến động mạnh do sàn giao dịch nghỉ cuối tuần, nhưng Robusta vẫn giữ được vùng giá cao quanh mốc 3.414 đô la một tấn. Điều này cho thấy xu hướng tăng trung hạn chưa bị phá vỡ, và thị trường vẫn đang trong trạng thái tích lũy tích cực. Dưới góc độ chuyên môn, giai đoạn hiện tại có thể xem là nhịp nghỉ lấy đà sau chuỗi tăng liên tục. Nếu các yếu tố hỗ trợ từ thị trường quốc tế tiếp tục duy trì ổn định trong tuần mới, khả năng cao giá cà phê nội địa sẽ sớm quay lại xu hướng tăng. Biên độ tăng có thể không quá đột biến ngay lập tức, nhưng nền giá hiện tại đang được củng cố khá chắc chắn. Nhận định tổng thể thị trường cà phê ngày 11 tháng 5 năm 2026. Thị trường đang vận động theo hướng ổn định tích cực. Giá giữ nền cao, cho thấy lực cầu vẫn hiện diện khá rõ. Xu hướng ngắn hạn vẫn nghiêng về khả năng tăng trở lại trong các phiên đầu tuần. Khuyến nghị dành cho bà con nên tiếp tục theo dõi sát diễn biến thị trường quốc tế. Khi các sàn mở cửa trở lại, có thể cân nhắc bán linh hoạt từng phần. Nếu giá tiếp tục tăng trong tuần mới, ưu tiên theo dõi các vùng giá cao để tối ưu hiệu quả bán hàng và lợi nhuận. Kênh Miệt Vườn Tây Nam sẽ tiếp tục cập nhật nhanh chóng và chính xác những biến động mới nhất của thị trường nông sản mỗi ngày. Kính chúc quý bà con nhiều sức khỏe, mùa vụ thuận lợi và luôn bán được giá tốt. Xin kính chào và hẹn gặp lại trong bản tin tiếp theo.